Một anh thanh niên ăn mặc cực kỳ bảnh bao bước vào một tiệm cắt tóc. Anh nói giọng đầy phong độ: "Tôi muốn cạo râu và đánh giày." Ngay lập tức, từ trong tiệm bước ra hai người. Một anh thợ cạo râu to con, lực lưỡng. Còn người đánh giày là một cô gái trẻ cực xinh, dáng người quyến rũ, ăn mặc khá mát mẻ. Anh thanh niên thấy vậy thì khoái chí lắm. Anh thợ bắt đầu phủ khăn lên mặt anh ta rồi cạo râu rất chuyên nghiệp. Còn cô gái thì quỳ xuống đánh giày cho anh. Gã thanh niên liếc xuống, thấy cô gái xinh đẹp lại ăn mặc gợi cảm nên bắt đầu nổi máu trêu ghẹo. Anh ta hắng giọng nham nhở: "Em có thể dành chút thời gian với anh trong khách sạn không?" Cô gái vẫn bình tĩnh trả lời: "Chồng tôi không thích chuyện đó đâu." "Ôi dào, em cứ nói với chồng là em làm thêm giờ. Anh trả tiền hậu hĩnh cho." Cô gái ngừng đánh giày, từ từ ngước lên nhìn anh ta, rồi nói rất nhẹ nhàng: "Vậy thì anh tự thỏa thuận với anh ấy đi. Anh ấy đang cạo râu cho anh đó."